Những mẫu lắc tay truyền thống dạng này được gọi là Halo Bracelet, là một trong những cái mẫu lắc tay đầy sự quyến rũ, gọn gàng và thanh mảnh, xinh xắn với một cái viên chủ halo bao quanh. Phần dây sử dụng những cái dạng xích mảnh bằng vàng, vừa sang trọng và vừa thanh lịch. Một viên chủ trên lắc tay hoàn thiện xong ngày hôm nay là một viên ruby facet rất đẹp, cực kỳ rực rỡ với những chất lượng màu đỏ và độ trong hoàn hảo, luôn làm nổi bật lên điểm nhấn của lắc tay này. Nhiều phong cách có thể sử dụng cho mẫu lắc tay này như là dạng phong cách thanh lịch elegant style kết hợp cùng váy đầm dự tiệc, phong cách tối giản sang trọng minimal luxury dành cho người thích sự tinh gọn và nổi bật, phong cách nữ tính feminine chic phối cùng váy nhẹ nhàng với màu pastel hoặc trung tính, phong cách công sở cao cấp cũng là một điểm nhấn nhẹ nhàng nhưng tinh tế trên tay.